Chào các bạn, mình xin giới thiệu về các bạn là cài đặt tiếp tục cài đặt bo của Datacom DKG 309 nha các bạn. Đây là trước mặt các bạn đang là cái chip bo Datacom DKG 309 đấy các bạn. Mình có một series video giới thiệu nha. Thì các bạn theo dõi hết các video từ giới thiệu các phím chức năng đến giới thiệu cài đặt nha các bạn. Và sau cài đặt hết tất cả những các thông số cơ bản để cho máy phát hoạt động thì mình sẽ giới thiệu về các phím đấu nối nha các bạn. Đấu nối ở đằng sau các bạn. Thì hiện tại là không có mặt tại bo tại máy các bạn, có mặt tại máy là do làm công việc nhiều sẽ không có giới thiệu chi tiết được ha. Thì hiện tại trước mặt các bạn này có một cái bo này thì mình sẽ giới thiệu chi tiết cho các bạn, thì nó sẽ thiếu những cái đấu nối cảm biến thì nó sẽ báo lỗi như vậy đó. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn để các bạn nắm thôi nha các bạn. Đầu tiên để vào trình cài đặt thì có hai cái phím mũi tên trái mũi tên phải, chúng ta bấm đè nó đè nó cho là nó hiển thị cửa sổ nhập mật khẩu thì thôi cửa sổ nhập mật khẩu chúng ta có 4 thông số, tức là hàng nghìn đấy các bạn. Ở hàng nghìn thì chúng ta dùng mũi tên phím lên xuống để chỉnh các cái thông số nha. Mật khẩu của mình là 9876. Thì ở hàng nghìn chúng ta chọn số 9 thì mình bấm mũi tên xuống là lấy số 9 cho nhanh nha. Bạn bấm mũi tên lên thì các bạn bấm từ 1 đến 9 nha. Mình bấm mũi tên phải để sang thông số hàng trăm thì mình lấy số 8 nha các bạn. Mũi tên hàng chục thì mình lấy số 7 nha. Hàng đơn vị mình lấy số 6 nha. Sau khi xong mình bấm mũi tên phải là tức là chạy tiếp thì nó sẽ vào nha. Rồi đó, mình có các video giới thiệu về phím chức năng và Event Core nè, rồi video chuyên về Control Config nè, video về Electrical Parameter xong rồi ha. Bây giờ mình sẽ giới thiệu các bạn là Engine Parameter nha. Các bạn chọn Engine Parameter, bạn bấm mũi tên phải để vào ha. Và mình xin nhắc lại là mũi tên phải là sẽ đi tới cái dòng tô này nè, nó sẽ đi tới ha. Còn mũi tên trái này sẽ quay lại bước trước nha. Còn mũi tên lên và xuống để chỉnh thông số và kéo thông số. Nếu mà ở cái dòng danh sách thì nó sẽ tới lui thông số Còn nếu mà ở trong cái giá trị cài đặt thì nó sẽ là hiệu chỉnh thông số cài đặt cao thấp đó các bạn. Thì mình sẽ coi là low breath shutdown, tức là cái tần số thấp nha, để tắt máy của máy phát đó các bạn. Tần số thấp để tắt máy của máy phát thì người ta đang để là 25 Hz các bạn. Thông thường thì để 25 Hz là quá thấp nha các bạn, để là 45. Bởi vì điện áp của mình bình thường là 50 Hz mà các bạn, 50 đến 52 Hz thì thấp tắt máy 40 45 ha. Tiếp theo là 45 là warning rồi ha. 45 warning thì mình sẽ để shutdown là 40 ha, tức là tần số mà xuống dưới 40 xuống đến 40 là nó sẽ tắt máy. Rồi 45 là warning nha các bạn. Tần số thấp thì ở đây nó sẽ có tần số cao tắt máy cảnh báo. Tần số cao cảnh báo thì 63 lên đến 63 Hz thì cháy tập phát với AVR rồi ha các bạn. Thì các bạn sẽ chỉnh xúc xuống khoảng của mình là 45 47 rồi đúng không? Mình sẽ để khoảng 55 thôi quên, của mình là, xin lỗi các bạn, mình là 50 đến 54 thì mình để khoảng 60. Rồi tắt máy là 64 65 được ha. Low oil breath warning, tức là cảnh báo áp suất nhớt thấp đó các bạn. Nó cảnh báo, nó độ cảnh báo là 1.53 là đây là mặc định của bo khi mà nhà sản xuất mới đó các bạn. Sau khi mà máy nó chạy một thời gian thì nó sẽ lỏng máy đi, các bạn có thể hạ thấp cái này xuống nha, là tức là khi áp suất nhớt mà nó độ cảnh báo là thấp xuống thì nó sẽ đến 1.53 nó sẽ nhảy cảnh báo mà chưa tắt máy đâu, để sang cái thông số mà shutdown nó mới tắt máy. Thì cái cảm biến nhớt này là một do cái bơm nhớt của nó phun vào trong cái cảm biến nhớt đó các bạn. Rồi cái cảm biến nhớt của nó có cái màng mà dẫn điện nó sẽ bị méo thì nó sẽ dẫn điện nha. Nó dẫn điện hoặc là nó mất chế độ dẫn điện tùy theo từng cái cảm biến nhớt người ta thiết kế thì nó sẽ dẫn điện. Ví dụ đang 2V thì nó đạt là 0.3 chẳng hạn, mà nó méo thì cái nó xuống còn có 1V thì ví dụ vậy các bạn, thì nó sẽ lên là 5.3. Mình không bấm là nó sẽ về màn hình chính nha các bạn. Thì nó sẽ đổi theo chế độ 3 đó các bạn. Và cả nhớt mà cũ thì nó cũng lỏng đi nha.
Rồi hoặc là cảm biến nhớt hư các bạn, thì nó sẽ báo sai khác. Hoặc là bơm nhớt hư là nhiều khi nó không báo luôn đó. Nó để như lúc máy chữ chạy thì cái đó bạn phải giả động cơ các bạn sửa lại bơm nhớt nha các bạn. Nói chung là cái bơm nhớt hư là nặng gần như là động cơ luôn đó các bạn. Rồi cái bạn sit down là 1.0 là mặc định của nhà sản xuất luôn đó nha. Nếu các bạn bỏ qua cái cảm biến nhớt này vẫn được ha, thì cái thông số của an ninh và sit down các bạn cho về không hết là nó sẽ bỏ qua. Nhiệt độ cao tắt máy các bạn, nhiệt độ cao tắt máy là cảnh báo là 95 độ C, nó là cảnh báo và tắt máy là lên 98 độ C. Nếu mà bạn để tầm 98 độ C mà máy còn chạy thì nó sẽ khô cái nước nha. Thì bạn nâng lên cũng được, thì nó cũng sẽ lên nhanh 100-200 độ C nó cảnh báo. Nhưng mà các bạn mà tắt nó đi chế độ này mà các bạn tắt được đi thì nó mà không may cái nước của bạn mà hết bị xì nó chạy nó cứ rất là nó chạy thì nó sẽ nóng máy lên, đỏ động cơ thì nó sẽ nở. Nó nóng quá đó bạn, mà máy nó đang còn chạy nó sẽ nở áp suất, nó sẽ làm cho máy nó bị nở các cái linh kiện như là các cái bạc rồi bít tông rồi xi lanh gì đó là nó sẽ hư ha. Hoặc là cái dây chuyền động nó nhão đi mà nó vẫn còn quay thì nó méo mó thì nó sẽ làm banh cái động cơ luôn các bạn. Có nhiều trường hợp là cái động cơ chạy mà nổ là vì thế nha các bạn, chứ các bạn đừng nghĩ là cái động cơ máy chạy không bị nổ nha. Nó nổ banh mà chết người là có rồi đấy các bạn nha. Đây là cái loại của cảm biến nhớt đó các bạn, để các bạn lắp vô cho nó hợp hay không. Rồi nó có là Dancon này, rồi nó có là SGX này, rồi nó có là SGB gì đó, rồi VDO gì đó, rồi nhiều lắm các bạn ơi. Thì cái bo này thì các bạn phải có kèm thêm một cái bảng mà cái thông số này từ 0 đến mấy đó là thuộc cái loại nào đó các bạn. Thì hiện tại họ đang để là cái thông số là 02 là SGX nha các bạn. SRH hoặc VDO vẫn đọc được nha các bạn. Thì cái này phải có cái bảng chuyên biệt đó. Cái bảng chuyên biệt thì trong cái cuốn tài liệu hướng dẫn chi tiết của nhà sản xuất đó các bạn là có ha các bạn, là có cái thông số này ha. Mình hiện tại thì cái bảng nó nằm trên máy mình không có in ra nha các bạn, nên là không giới thiệu với các bạn cái bảng đó được. Đây nữa là cảm biến nhiệt cũng vậy nha, cũng có cái bảng để chọn loại nha, tai là loại đó các bạn. Dancon hoặc là VDO hoặc là SGX, GB gì đó các bạn. Đây là nhiệt độ để chạy ấy, người ta bỏ qua thông số này các bạn. Nhiệt độ mà khi mà máy đang chạy chưa có đóng tải đó các bạn. Trước khi đóng tải là lên đến nhiệt độ bao nhiêu là đủ các bạn. Tức là đủ để mới đóng tải các bạn, để đặng họ khởi động cái máy lên cho máy nó như giống như mình mỗi lần mình đá banh hay là mình thi bơi, tập bơi là mình khởi động cho nóng cơ thể mình thì cái chế độ này cũng dưới, nếu các bạn để 40 độ C thì máy nó chạy đủ 40 độ C nó mới chuyển chế độ đóng tải, còn không nó cứ chạy cho đủ 40 độ C. Các bạn mà để 80 độ C thì máy khỏi đóng tải luôn các bạn. Đó, nhưng mà đây người ta bỏ qua chế độ này rồi thì máy nó sẽ mặc nhiên nó chuyển qua đóng tải luôn nó đề lên đủ các điều kiện khác, không cần quan tâm đến nhiệt độ để nó sẽ đóng tải. Engine time delay là các bạn vận hành khai thác hay sử dụng cái này lắm các bạn, hay quan tâm đến cái này lắm. Cái engine time delay này là khi mà mất điện là nó sẽ đếm cái thời gian này và nó mới chạy máy. Thì cái khoảng thời gian đó thì các bạn suy hao bình hoặc là các bạn làm cái gì đó các bạn không cần xài điện trong cái khoảng thời gian đó thì các bạn sẽ cài đặt ha. Đây là họ để 300 giây là 5 phút nữa các bạn. Nhưng mà đối với cái bo này mà điều khiển máy của ngân hàng hoặc là của cái nhà máy sản xuất mà dầu tự cung tự cấp, không cần người nào quản lý dầu cứ hết là đổ vào thì nhà máy sản xuất với ngân hàng thì đâu có thể để lâu được. Các bạn để 5 giây là được, cúp điện 5 giây sau chạy, thậm chí là cúp điện chạy luôn cũng được nữa. Rồi cái đóng tải thêm 5 giây nữa, tức là sau các bạn càng ngắn đấy, các bạn đừng có gấp quá là được. Rồi cứ cách nhau 5 giây là an toàn hết đó các bạn. Thì thông thường ở đây thì bo chạm BTS của các nhà mạng thì họ để tùy đó, nên đây là 300 giây nha các bạn. Lại thoát rồi các bạn, mình lại vô lại nha các bạn. Đang cài đặt cỡ khoảng một thời gian ngắn thôi là các bạn không đụng là nó sẽ thoát ra màn hình chính nha, để đảm bảo an toàn nha các bạn. Engine parameter tiếp tục ha, là mình đang ở chế độ engine time delay. Các bạn engine time delay các bạn muốn chỉnh thông số thì các bạn vào rồi xong các bạn bấm mũi tên lên xuống để chỉnh thôi. Mình vẫn thử nè, đó như loại khi nãy mình chỉnh thôi nha.
Tiếp tục này, breathe time là đó. Breathe time là thời gian làm nóng động cơ đó các bạn. Thì các bạn cài đặt nhiệt độ làm nóng hay là thời gian làm nóng thì nó sẽ đọc nha các bạn. Đặt nhiệt độ làm nóng thì đạt nhiệt độ thì nó sẽ chuyển sang chế độ đóng tải. Còn các bạn cài đặt thời gian không á, bỏ qua nhiệt độ á, thì nó sẽ chạy khoảng bao nhiêu lâu á, nó sẽ chuyển sang chế độ đóng tải ha. Đây họ đang bỏ qua cả hai cái luôn. Các bạn đóng cả hai cái thì nó phải đạt cả hai nó mới chịu nha các bạn. Đây thời gian đề các bạn, thời gian đề này cũng rất quan trọng luôn các bạn. Nếu máy mà nhảy đề các bạn để khoảng 7 giây ha, máy mà khó đề chút nữa các bạn để 10 giây chứ các bạn đừng để 20 30 giây là sẽ cháy bộ đề nha. Cái bộ đề, cái cuộn dây, cuộn hút của bộ đề á, khi mà nó đóng nó hút nó chạy á là họ thiết kế là chỉ trong vòng 2 30 giây thôi á, để lâu quá nó sẽ nóng cuộn dây và nó cháy luôn đó các bạn. Tại vì đó là cái chức năng của cái bộ đề là người ta mới nghiên cứu được đến như vậy thôi. Còn những cái bộ đề động cơ tên lửa với động cơ tàu thủy lớn hay là tàu sân bay thì mình vượt qua khả năng của mình nha các bạn. Nhưng mà những cái bộ đề của máy phát á thì mình làm có kinh nghiệm để mình nhận biết được là cái cuộn dây của nó là chỉ trong vòng khoảng 20 giây đổ lại đó các bạn. Các bạn ngâm 30 giây là cháy ngay tức khắc luôn các bạn, là cháy không kịp rút lại luôn á, bốc khói nghi ngút cả nhà luôn, còn hơn cả cháy cầu rơm đó các bạn. Đó cho nên là thông thường cái thời gian đề này để 10 giây, nếu mà khó đề quá thì để 15 giây, hoặc là các bạn đặt thời gian sông Buri nhé các bạn. Tiếp tục, thời gian này là thời gian giữa các lần đề các bạn. Nếu mà các bạn đặt một lần đề thì không, cái thời gian này vô tác dụng nha các bạn. Thông thường người ta đặt 3 lần, có máy khó đề thì đặt 5 lần, thì không đề được là phải báo cho thợ xuống sửa các bạn, hoặc là mình phải tự xử lý tại sao không đề được. Chứ 3 lần với là quá đáng rồi, 5 lần thì là quá đáng rồi các bạn. Thì một lần thì không được nha các bạn. Và có nhiều người không biết cài đặt cái thời gian này xuống thấp quá, hoặc là thời gian đề xuống 1 giây máy không kịp xuất đề nó ngắt luôn rồi là không đề được máy, rồi la oán của tuổi nha các bạn. Thì bây giờ là thời gian nghỉ giữa các lần đề là 10 giây thì các bạn có thể để xa hơn. Các bạn để xa hơn để anh chi? Các bạn để xa hơn là để cho mình bấm cái cho nó khỏi chạy nha các bạn. Các bạn để xa khỏi về màn hình chính, các bạn để xa hơn để anh chi? Các bạn để cao hơn chút nha, là để cho cái cục đề nó có thời gian nghỉ đó các bạn. Tức là nó không phóng tín hiệu đề xuống cho cái đề nó thời gian nghỉ thì nó sẽ tốt hơn cho cái đề các bạn. Để thấp quá thì nó chạy liên tục, nó đề liên tục thì khác đi các bạn. Để 30 giây đề ha, các bạn để 3 lần là mỗi lần có 2 giây thì nó phóng đề liên tục thì không khác gì các bạn. Để 36 giây thì sẽ cháy bộ đề ha. Thì mình sẽ để như vậy cho thời gian đề nó nghỉ, nó không có điện để nó xả nhiệt đó các bạn. 15 giây ha. Engine heating timer nè là thời gian là để chạy máy làm nóng máy đó các bạn, như mình đã nói hồi nãy rồi đó các bạn. Thời gian làm mát máy nè các bạn. Thời gian làm mát máy thì tức là khi mà có điện lưới lại rồi á các bạn, thì chuyển nhận biết điện lưới nè, rồi khởi động từ lưới vô tải nè, thì cái thời gian tiếp theo sẽ là cái thời gian máy chạy không tải, thì đang để 30 giây. Các bạn có thể nâng lên 1 phút 2 phút, nhưng máy mới là thông thường người ta để 2 phút đó các bạn, để cho an toàn động cơ đó các bạn. Thì trong cái thời gian mà máy chạy không tải đó, thì mà thời gian mà máy chạy không tải trước khi máy vào tải thì là thời gian để bôi nhớt động cơ và để khởi động. Còn cái thời gian mà làm máy chạy không tải để sau khi mà nhả tải ra, tức là máy đã chạy một thời gian dài rồi, thì cái thời gian này là để cho máy nó chạy thả lỏng đó các bạn. Giống như là vận động viên chạy thả lỏng đó các bạn. Thì quá trình chạy về thì sẽ có một thời gian chạy hạ xuống để thả lỏng xuống, chứ không có lại mới chạy xong mà đứng nguyên tại chỗ thì sẽ mau sụp đó các bạn. Đó là thời gian ta đang để là 30 giây á. Và khi mà các bạn muốn bấm thoát cài đặt thì các bạn bấm nút đỏ nha, còn không thì để một thời gian nó cũng sẽ tự thoát cài đặt, và màn này là nó tự lưu nhé các bạn. Các bạn nó có chế độ khóa cài đặt là chân 23 đó, mình đã giới thiệu trong các video trước đó. Thì các bạn mở khóa cài đặt ra thì các bạn cài đặt nó sẽ tự lưu ha. Thì mình sẽ video của mình cũng hơi dài rồi, thì cái thông số engine parameter để mình giới thiệu đến được là thời gian là heating timer ha. Để video tới mình sẽ làm tiếp
các thông số tip của Engine Paramet ha. Và series của video này thì sẽ chạy hết những cái hiểu biết của mình về cái cài đặt carbon này để giới thiệu lên các bạn. Các bạn hãy theo dõi nha, đăng ký để có video mới ra các bạn dễ bấm chuông tất cả để thông báo cho YouTube, thông báo cho các bạn biết ha. Và hãy share cho những người nào mà không biết để người ta có thể trao đổi kinh nghiệm hoặc là xem để học hỏi kinh nghiệm. Rồi có thắc mắc gì thì bình luận ở phía dưới cho mình với nha. Cảm ơn các bạn ạ.